Lâu rồi mình không luyện vẽ chì nên hôm nay cầm cái bút lên là thấy run run liền. Phần vẽ khung xương của dáng này mình quên nhấn nút camera rồi nên tụi mình bắt đầu vẽ từ đây nha. Sau khi khuôn mặt đã khá ok thì mình bắt đầu tỉ lông mày nè, rồi tới phần mũi, rồi tới phần mắt nè. Cái bút này có ngòi hơi lớn nên nút tỉ chi tiết nó cứ lệch lệch. Mình sẽ cố gắng luyện tập nhiều hơn để bớt run tay. Qua đến khuôn miệng. Sau khi ngũ quan khá ổn thì mình nhấn viền khuôn mặt một chút. Rồi đến phần tóc. Ở phần này thì bạn chú ý tạo khối cho tóc bằng những đường cong mềm mại nha. Tay thả lỏng một chút, đừng quá cứng nhắc. Giờ qua phần thân. Do khung xương mình đã khá ưng rồi nên cứ theo đó mà vẽ thôi. Những phần xương cơ lộ rõ thì nhấn chì đậm một chút. Phần tay thì mình còn xác định vị trí các khớp để hình dạng tay được chắc chắn. Phần váy bạn nhớ chú ý cái đường cong ôm theo khối ngực, khối eo. Giờ mình hoàn thiện phần thân cho xong. Sau khi các đường chính đã khá ổn thì mình bắt đầu xóa các nét thừa và nhấn nhá thêm các chi tiết của nhân vật. Sau đó mình cho thêm mảng tối ở phần váy và tóc. Mình dừng bài sketch ở đây nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.